Kiếp trước, người đàn ông này đã làm trâu làm ngựa suốt 3 năm, mới đổi lại được công việc chính thức tại nhà máy thực phẩm. Nhưng người mẹ kế thiên vị lại, vừa quay đi đã đem vị trí đó giao cho lão nhị lười biếng, còn bắt anh phải đi xuống nông thôn thay cho lão tam đánh đá. Mà người em gái duy nhất xem anh là người thân. Sau khi mất đi sự bảo vệ của anh, người em gái bị ba mẹ con họ tính kế, đã chọn cách gieo mình quyên sinh. Tuy sau này anh nhập ngũ trở thành giường của quốc gia, nhưng cái mất của em gái lại trở thành nỗi hận cả đời của anh. Trong lúc mơ màng anh nghe thấy có người gọi mình là anh. Anh tỉnh lại đi, mau tỉnh lại đi mà. Trương Đại Quân mở choàng mắt, thấy một cô bé với khuôn mặt vàng vọt đang ôm lấy anh mà khóc nức nở. Đây là đâu? Tiểu muội, có phải là em gái Kỳ Kỳ không? Trời ơi, chẳng phải mình đã chót rồi sao? Chẳng lẽ mình đã trọng sinh rồi? Đây quả thật là ông trời không phụ lòng Trương Đại Quân tôi. Kiếp này tôi tuyệt đối không để bất cứ ai ức hiếp em gái mình. Là em đây, anh không sao chứ? Ừ, anh không sao. Ngay lúc đó, trong đầu Trương Đại Quân vang lên một giọng nói. Đã 3.000 năm rồi, Ngô cuối cùng cũng đợi được ngươi. Trương Đại Quân cảnh giác nhìn xung quanh. Ôi mẹ ơi, ai đó, cái thứ gì thế này? 3.000 năm gì chứ? Rùa ra thành tinh rồi à? Anh ơi, anh sao thế? Anh đừng có dọa em nha. Khoảnh khắc tiếp theo, Trương Đại Quân hoa mắt một cái, đã xuất hiện bên trong không gian linh tuyền. Trời đất, nó đưa mình đến cái nơi quái nào thế này? Đây là, còn chưa đợi anh nói xong, vô số thông tin điên cuồng ùa vào trong đại não. Linh tuyền cũng bắt đầu cải tạo cơ thể của anh. Ôi trời đất ơi, nước suối này cũng quá bá đạo rồi. Cho dù kiếp trước tôi từng là lính đặc chủng thì cũng không có được thể trạng như bây giờ. Đây chính là thượng võ môn, nơi chứa đựng vạn vật trong trời đất, nơi sinh sôi nảy nở, được truyền thừa bí thuật thượng võ. Nước này là nguồn suối linh thiêng của vạn vật. Còn nữa thằng lóc chóc, Ngô không phải rùa già, Ngô là thượng võ huyền quy. Tiểu tử nhà ngươi hãy nhớ cho kỹ, hãy tận dụng tốt không gian này. Lại gần đây nào. Huyền quy nói xong liền biến mất tại chỗ. Trương Đại Quân vừa động ý niệm, tâm thần liền rời khỏi không gian. Anh ơi, có phải anh đói đến lù lẫn rồi không? Tiểu muội đem phần mình không nỡ ăn củ khoai lang đưa cho Trương Đại Quân. Bụng của con bé vẫn còn kêu đói râm ran. Anh có đói không? Tiểu muội, em cứ giữ lấy mà ăn. Lời còn chưa dứt thì thấy lão tam Trương Lệ Lệ hống hách đi vào. Trương Đại Quân, nếu chưa chớt thì mau cút ra đây. Còn cả cái đồ vướng víu nhà người nữa, cùng ra đây. Quần áo còn chưa giặt đâu. Tiểu muội nhìn củ khoai lang vẫn chưa ăn hết, cẩn thận cất củ khoai vào trong túi, rồi rụt rè nói, em đi giặt ngay đây. Trương Đại Quân đưa tay kéo tiểu muội lại, rồi đi tới trước mặt Trương Lệ Lệ. Tiểu muội vốn dĩ sức khỏe đã không tốt, cô còn bắt nó đi giặt đồ. Cô không có tay à? Trương Đại Quân, đây là do mẹ nói đấy. Quần áo trong nhà đều do Kỳ Kỳ giặt. Nhà này không nuôi phế vật, phàm là ai ăn cơm thì đều phải làm việc. Trương Đại Quân, anh dám đánh tôi? Thật là cái đồ anh cả không có quy củ. Đã biết tôi là anh cả của cô thì đánh cô thì đã sao? Ái cha, có chuyện gì vậy nè? Loạn hết rồi. Nghe thấy động tĩnh, mẹ kế và lão nhị Trương Kiến Công đi vào. Trương Lệ Lệ lập tức chạy tới làm nũng. Mẹ ơi, Trương Đại Quân anh ta đánh con, mẹ phải làm chủ cho con đấy. Tiểu muội sợ hãi nấp sau lưng Trương Đại Quân. Nhìn dáng vẻ sợ hãi của tiểu muội, cơn giận trong lòng anh càng thêm sâu sắc. Nếu không phải mẹ anh đã mất sớm, cha anh cũng sẽ không cưới người mẹ kế này. Nhưng cưới mẹ kế về chưa đầy 2 năm, cha anh cũng đã đi theo mẹ anh rồi. Từ đó mẹ kế dắt theo 2 đứa con, ngày ngày bắt nạt 2 anh em họ. Trời đất ơi, Đại Quân à, chẳng phải chỉ là bảo con nhường công việc cho lão nhị sao? Con thật là quá đáng đấy. Làm anh cả chẳng phải nên nhường nhịn các em sao? Đạo lý nông cạn thế này mà con cũng không hiểu sao? Anh không nhường công việc thì thôi, cũng không được đánh em trai chứ. Nó bảo Kỳ Kỳ giặt cái quần áo thì có gì sai? Lão nhị, mày câm miệng cho anh. Bạch Phượng Hà, tôi hỏi bà, công việc tôi tự giành được, dựa vào cái gì mà đưa cho nó? Chỉ vì tôi không phải do bà sinh ra nên tôi phải chịu khổ sao? Đại ca, sao anh lại nói chuyện với mẹ như thế? Gì mà sinh với không sinh, chỗ này chưa đến lượt mày nói đâu, ra chỗ khác chơi đi. Bạch Phượng Hà, cha tôi mới đi chưa được mấy ngày, bà luôn miệng nói sẽ không thiên vị. Để chúng ta nhìn thử xem. Trương Đại Quân bế Kỳ Kỳ xông thẳng vào đại sảnh. Thức ăn trên bàn này các người đang ăn là cái gì? Cháo kê, thức ăn sao? Còn chúng tôi ăn cái gì? Khoai lang. Lệ Lệ và Kiến Công chẳng phải là ăn khoai lang không quen sao? Con ăn từ nhỏ đến lớn nên quen rồi. Ăn thêm một chút thì có làm sao? Thế này mà cũng bị coi là thiên vị sao? Tôi Phi, lúc ăn cháo kê thì không thấy nhớ tới tôi, đến lúc xuống nông thôn chịu khổ thì lại nghĩ đến tôi rồi. Lão nhị và lão tam muốn có công việc, sao không tự mình đi mà giành lấy? Cho dù 2 đứa nó là phế vật thì đó cũng là việc của người làm mẹ như bà, liên quan gì đến người anh cả không cùng huyết thống như tôi? Mẹ nghe xem, đại ca quá ích kỷ rồi. Mẹ nghe xem anh ta nói cái lời gì kìa. Sao mẹ không quản anh ta đi? Không sắp xếp được thì bà đừng có gượng ép nữa. Bà bảo không thiên vị,
Vậy sao không nhường việc của bà cho lão nhị? Sao bà không nghỉ hưu sớm đi? Cha tôi mà còn sống, bà có dám làm như vậy không? Mẹ, đại ca tự có công việc. Không cần phải xuống nông thôn đâu. Người phải xuống nông thôn là nhị ca đó. Ngươi phản rồi sao? Con nhóc thối tha kia, cầm miệng cho tao. Anh định để mẹ nghỉ hưu sao? Mẹ sắp được thăng chức chủ nhiệm rồi đấy. Trương Kiến Công định đánh người, nhưng nhìn thấy ánh mắt hung dữ của Trương Đại Quân, lại sợ hãi. Đại Quân à, tình hình của Kiến Công và Lệ Lệ không phải con không biết. Chúng nó từ nhỏ chưa từng làm việc nặng nhọc. Nếu phải về nông thôn thì chắc chắn chịu không nổi. Con thì khác, con từ nhỏ đã biết chịu khổ. Sau khi về nông thôn chắc chắn sẽ không sao đâu. Trương Đại Quân cạn lời. Đúng là ứng với câu nói biết chịu khổ thì sẽ có cái khổ không bao giờ hết. Đại Quân, con cứ về nông thôn đi. Mẹ đã báo danh giúp con rồi. Được, con đi. Anh đồng ý nhường công việc lại cho em rồi sao? Muốn con về nông thôn cũng được, nhưng con muốn 1.000 tệ tiền bồi thường, với lại 100 tờ phiếu lương thực các loại. Và tiểu muội phải đi cùng con. 1.000 tệ, sao con không đi cướp luôn đi? Đã về nông thôn rồi thì cần nhiều tiền với phiếu thế để làm gì? Chừng đó đủ cho chúng ta ăn uống ở thành phố 2-3 năm rồi. Lương tháng ở xưởng thực phẩm là 38 tệ. Con mà bán công việc này đi thì cũng không chỉ có 1.000 tệ đâu. Còn cả tiền lương làm người học việc suốt 3 năm qua của con nữa. Cộng lại cũng hơn 500 tệ đấy. Mày 3 năm qua không ăn không uống à? Tôi cần ăn uống. Còn mọi người thì sao? Lão nhị, mày lười biếng ham chơi hơn 3 năm qua đã mang được bao nhiêu tiền về rồi? Anh còn mặt mũi nói tôi. Trong nhà không còn nhiều tiền như vậy đâu. Con nhường công việc lại cho lão nhị, rồi dẫn theo Kỳ Kỳ cùng về nông thôn. Mẹ trả con 800 tệ tiền bồi thường. Các loại phiếu con muốn đều giảm một nửa. Đúng thế, cái của nợ này anh cũng mang đi luôn đi. Tốt nhất là đừng có quay về nữa. Bọn họ quả nhiên đúng là người một nhà. Bây giờ đã có không gian linh tuyền, có số tiền và phiếu này rồi thì ra chợ đen tích trữ ít nhu yếu phẩm, mang theo tiểu muội về nông thôn ngược lại mới là con đường sống. Trước tiên phải quyết định xong việc đoạn tuyệt quan hệ, cắt đứt hoàn toàn với gia đình này. Được. Chuyện cuối cùng, kể từ ngày hôm nay, Trương Đại Quân tôi và Trương Kỳ Kỳ từ nay về sau không còn quan hệ gì với gia đình này nữa. Bà cần phải viết một tờ giấy đoạn tuyệt quan hệ. Tôi không nghe lầm chứ? Mày muốn đoạn tuyệt quan hệ? Mày chắc chắn chứ? Chúng ta nói trước cho rõ. Mày muốn đoạn tuyệt quan hệ thì căn nhà và mảnh đất này không còn liên quan gì đến mày nữa đâu. Tôi mà thèm căn nhà và mảnh đất này chắc. Mau đưa tiền rồi viết giấy tờ đi. Người đàn ông không chỉ không cần nhà tổ của gia đình mà còn đem công việc bắt cơm sắt nhường lại cho người khác, chỉ vì anh muốn thoát khỏi cái gia đình hút máu này, không để bi kịch kiếp trước lặp lại lần nữa. Anh quyết định dẫn theo tiểu muội đi thật xa. Tôi không nghe lầm chứ? Mày muốn đoạn tuyệt quan hệ? Mày chắc chắn chứ? Chúng ta nói trước cho rõ. Mày muốn đoạn tuyệt quan hệ thì căn nhà và mảnh đất này không còn liên quan gì đến mày nữa đâu. Ai mà thèm cái nhà và mảnh đất này chứ? Mau đi viết giấy đoạn tuyệt đi. Chuẩn bị sẵn tiền và phiếu đi. Nói xong anh bế tiểu muội quay về phòng. Anh, chúng ta thật sự phải rời đi sao? Tiểu muội, là tại anh để em phải chịu ủy khuất rồi. Em không ủy khuất đâu. Trương Đại Quân xoa đầu tiểu muội. Đừng khóc nữa tiểu muội, em đi thu dọn đồ đạc trước đi. Đợi lấy được tiền chúng ta đi mua một số thứ dự phòng rồi đi ngay. Chẳng phải họ muốn lệnh điều động công tác đó sao? Vậy tôi càng không để họ được như ý nguyện. Nhìn bóng dáng tiểu muội đi xa, Trương Đại Quân trực tiếp tiến vào không gian linh tuyền. Đến trước mặt Huyền Quy. Cái gì Quy đó ơi? Ngài có cách nào làm một cái y hệt cái món đồ trong tay tôi không? Thằng nhóc thối, ta là Huyền Quy. Là Huyền Quy chứ không phải cái gì Quy. Ngươi cái đồ nghiệt, thật là tức chót ta rồi. Kêu Huyền Quy, Quy ra, ngài đừng giận. Có chiêu nào giúp tôi làm một cái không? Chỉ có chút chuyện nhỏ này thôi sao? Chuyện này tự ngươi cũng có thể làm được mà. Chẳng phải ngươi đã nhận được bí thư truyền thừa rồi sao? Tự mình đi nghiên cứu đi. Nói xong Huyền Quy liền biến mất không để lại dấu vết, để lại Trương Đại Quân với gương mặt ngẩn ngơ. Tôi đến lại luôn. Sao mình lại quên mất còn có bí kíp truyền thừa chứ? Mê mơ, cái lệnh điều động công tác phục chế này không thể nói là giống hệt được, mà phải gọi là thật giả khó phân luôn. Mẹ thật sự định đưa số tiền này cho nó sao? Bạch Phượng Hà vừa đếm tiền, vừa ngẩng đầu nhìn Trương Kiến Công. Chao ôi, số tiền này đều là do lão già đoàn mệnh của nó để lại cho chúng ta. Đưa cho nó thì đưa thôi, công việc vào tay rồi thì tốt hơn bất cứ thứ gì. Con trai ngốc của mẹ, đó chính là bát cơm sắt đấy. Bạch Phượng Hà mang tiền và phiếu cùng với giấy đoạn tuyệt đưa hết cho Trương Đại Quân. Anh lấy tiền và phiếu, để lại cái lệnh điều động công tác giả, ôm lấy tiểu muội đi thẳng không thèm ngoảnh đầu lại. Anh ơi, chúng ta cứ thế mà đi sao? Mê mơ, tiểu muội em không muốn xuống nông thôn với anh sao? Không phải à? Anh ơi, lúc cha mất có để lại một khoản tiền. Con có cả 3 gian nhà này nữa. Chẳng lẽ những thứ này chúng ta đều không cần nữa sao? Cứ thế để hời cho họ sao? Còn có chuyện này nữa à? Sao anh lại không biết nhỉ? Là do em nghe lén được đấy. Lúc đó anh không có ở nhà. Mẹ kế và anh hai nói chuyện lén lút với nhau. Đồ đạc được giấu trong phòng của bà ta. Được. Như vậy đi, tiểu muội, em ở đây đừng chạy. Đợi anh một lát, anh đi một tí rồi về ngay. Trương Đại Quân quay về nhà, thấy xung quanh không có người, liền lẻn vào phòng của Bạch Phượng Hà rồi bắt đầu lục lọi.
Quả nhiên đã để anh tìm thấy rồi. Đó là một cái túi vải, bên trong có một xấp tiền, còn có một tờ địa khế. Trương Đại Quân trực tiếp thu vào trong không gian, nhanh chóng rời khỏi nơi này. Tiểu Muội, đi thôi, đồ của chúng ta lấy được rồi. Anh dẫn em đi ăn món gì ngon nhé. Trương Đại Quân ôm Tiểu Muội bước vào tiệm cơm quốc doanh. Gọi mấy món rồi hai anh em bắt đầu ăn. Anh ơi, món này ngon thật đấy. Em chưa bao giờ được ăn món nào ngon thế này. Vậy sau này ngày nào chúng ta cũng ăn. Ăn xong anh đưa em vào thành phố mua nhu yếu phẩm. Hai anh em ăn xong liền đi đến tiệm tạp hóa cung ứng, mua một ít nhu yếu phẩm để mang theo. Còn mua cho Tiểu Muội và mình mỗi người một chiếc áo khoác quân đội lót bông. Tiền mua mũ bông cũng gần như cạn sạch. Bây giờ đã có không gian linh tuyền, việc trồng trọt hoa màu chắc chắn không thành vấn đề. Cần phải chuẩn bị một ít hạt giống. Nếu huyền quỷ đã có thể sinh tồn trong không gian thì cũng nên mua thêm một ít gia súc. Từ chỗ mụ già đỏ lấy được tổng cộng 330 tệ. Xem ra phải bán lệnh điều động công tác và khế ước nhà đất đi thôi. Sau đó, hai người đi tới chợ đen ở địa phương. Cậu em, trông mặt lạ hoắc, mới đến lần đâu hả? Ôi, lão huynh, trong tay tôi đang có một suất làm việc chính thức tại nhà máy thực phẩm, với cả 3 gian nhà ngói lớn. Anh có hứng thú không? Cậu nói thật đấy chứ? Công việc tốt thế này mà cậu cũng bán, cả nhà này cậu cũng bán luôn sao? Vâng, cha tôi mất rồi, mẹ kế lại ép tôi nhường công việc cho con trai bà ta. Tôi không muốn đưa, nên muốn tới đây thử vận may, xem có ai cần không. Công việc à, cậu định bán suất đó bao nhiêu tiền? 1.200 tệ đi. 1.200 tệ, cậu nói thật đấy chứ? Như vậy là quá nhiều rồi. Lão huynh, 1.200 tệ mà còn đắt sao? Thời buổi này lương tháng ở nhà máy thực phẩm cũng 4-50 tệ. Làm chừng 2-3 năm là thu hồi vốn rồi. Không bớt chút được sao? Tôi bảo này lão huynh, anh còn sành sỏi hơn cả tôi mà. Anh cứ tính toán kỹ đi. Vụ làm ăn này hoàn toàn không lỗ đâu. Bỏ lỡ là không còn cơ hội này nữa đâu. Hey, cái thằng nhóc láo cá này, xem ra cậu cũng hiểu biết lắm. Được rồi, tôi mua. Còn cái nhà thì tính thế nào? Nhà thì được giá tôi cũng bán. Tôi cũng biết giá tầm khoảng 15 đến 20 tệ một mét vuông. Này, 3 gian nhà ngói lớn này không hề nhỏ đâu. Tôi trả cao nhất là 15 tệ một mét vuông, của cậu 93 mét vuông, tính ra là 1.395 tệ. Tôi trả tròn cho cậu 1.400. Đại ca, anh xem, tôi đang thiếu ít hạt giống và gia súc. Anh xem có lo được không? Còn một việc nữa, đại ca, anh có quen ai ở ủy ban phường không? Xuất đi thanh niên xung phong của tôi muốn nhường lại cho em trai. Em trai và em gái tôi, tụi nó muốn đi lắm. Thằng nhóc cậu định chỉnh cả nhà mẹ kế đây mà. Chuyện đó không thành vấn đề, cứ giao cho tôi, đảm bảo sẽ sắp xếp cho cậu ổn thỏa rõ ràng. Cậu cần những gì? Viết một bản danh sách đi, tôi đi lo cho cậu trước. Vậy thì cảm ơn đại ca nhé. Như thế này, tôi cũng không để anh làm không công. Công việc và sổ đỏ nhà đất làm tròn là 3.000 đi. Đồ cần mua thì tính riêng. Cha, lần đầu thấy cái kiểu làm tròn như thế này đấy. Đúng là uy tín thật đấy nhỉ. Đùa thôi mà, chúng ta sao có thể làm vậy được. Anh xem còn món gì tốt thì lấy thêm cho tôi một ít. Lần này tôi lên núi săn bắn, thiếu cái này hụt cái kia. Cái gì kiếm được hay khó kiếm tôi đều muốn cả. Cha, thằng nhóc cậu gian xảo thật đấy. Nói đi, muốn hàng dài hay hàng ngắn? Nếu lấy hết thì mấy con chó hoang này của cậu có chịu được không? Tôi muốn tất cả. Vào núi mà, không tránh khỏi việc đối đầu với sói dữ hổ báo. Có thêm món đồ nghề là thêm một phương thức bảo mạng, đúng không? Được, thằng nhóc cậu đi theo tôi. Em gái cậu cứ ở lại đây là được. Yên tâm, trên địa bàn của tôi chưa ai dám làm loạn đâu. Đồ đạc nhanh chóng được lo xong. Nhân lúc xung quanh không có người, anh thu hết vật tư vào trong không gian. Đón Tiểu Muội xong, cả hai cùng đi đến trước mộ cha mẹ. Trương Đại Quân ngẩn người hồi lâu, nghĩ xem hai anh em nên đi đâu về đâu. Kiki, sau này cứ đi theo anh. Hai chúng ta sẽ nương tựa vào nhau mà sẽ không còn ai bắt nạt em nữa. Nhưng mà em có sợ tương lai đầy giấy những điều chưa biết này không? Anh, em không sợ. Sau này anh đi đâu em đi đó. Nơi nào có anh, nơi đó là nhà. Nhà sao? Người thân. Đúng rồi. Kiếp trước ở sâu trong núi Bắc Đại Hoàng có hai mẹ con góa phụ đó. Không biết bây giờ họ thế nào rồi. Kiki, chúng ta đi thôi. Đi Bắc Đại Hoàng, đi đến nơi thực sự là nhà của chúng ta. Tối hôm đó sau khi hai người rời đi, nhà Bạch Phượng Hà loạn cả lên. Đây là địa khế. Bây giờ căn nhà này là của tôi. Các người mau thu dọn đồ đạc rồi đi ngay cho. Nếu không tôi sẽ không khách sáo đâu. Đây là nhà của Trương Kiến Công và Trương Lệ Lệ đúng không? Suất đăng ký về nông thôn của các người đã có rồi. Ngày mai đến binh đoàn kiến thiết Tân Cương báo danh. Mau chóng thu dọn đi. Sáng mai chúng tôi sẽ qua đón các người. Mẹ mau nói với con đây không phải là thật đi. Đây không phải là thật. Đồng chí, có phải các anh nhầm lẫn gì không? Địa khế của căn nhà này vẫn còn ở nhà tôi mà. Hơn nữa con trai và con gái tôi cũng đâu có đăng ký về nông thôn. Sao lại không công nhận địa chỉ trên địa khế này? Giấy trắng mực đen dấu đỏ kia mới là giả đấy. Chuyện này không thể nào. Các người đợi đó, tôi đi lấy địa khế ra đây. Bạch Phượng Hà có nằm mơ cũng không ngờ tới. Chỉ trong chưa đầy một ngày, mọi mưu tính của bà ta đều đã đổ sông đổ biển. Tiền của tôi, địa khế của tôi, mất sạch rồi. Mất hết rồi, tôi phải sống sao đây? Trương Đại Quân, chắc chắn là cái thằng trời đánh đó làm. Lệnh điều động công tác của Trương Đại Quân. Sao lại là một tờ giấy trắng thế này? Xong rồi, tiêu đời rồi mẹ ơi. Phải làm sao đây, con không muốn về nông thôn đâu. Con có thể làm sao được nữa, mày không đi thì muốn tao đi thay mày chắc. Bạch Phượng Hà có nhà không? Chúng tôi là người của ban dân phố,
có người tố cáo bà chiếm đoạt tài sản của người khác. Cùng lúc đó, hai anh em Trương Đại Quân đã lên chuyến tàu hướng về Bắc Đại Hoang. Vào cái thời đại mà người nông thôn đều đổ xô lên thành phố, anh lại đưa em gái đi ngược lại xu thế đó. Còn nói rằng vật tư dưới quê nhiều hơn ở thành phố, chỉ vì trong núi sâu ở thời đại này ẩn giấu vô số kho báu, không chỉ có thịt ăn không hết, mà còn có đủ loại dược liệu đáng giá ngàn vàng nửa. Anh ơi, Bắc Đại Hoang thực sự có nhiều đồ ăn lắm hả anh? Tất nhiên rồi, tiểu muội, em đã nghe câu gậy đập bào tử chưa? Bắt cá bằng gáo, gà rừng bay vào nồi cơm. Đợi đến khi tới Bắc Đại Hoang, anh sẽ đưa em đi ăn thịt mỗi ngày. Thằng nhóc này không phải bị ngốc rồi chứ? Xuống nông thôn mà còn đòi ăn thịt mỗi ngày, đang mơ mộng giữa ban ngày gì thế? Đúng thế, bây giờ nhà nào trong làng cũng sắp không còn gì bỏ vào nồi rồi. Trong núi sâu toàn là mãnh thú, không phải thợ săn có kinh nghiệm thì ai dám vào. Tiểu muội nghe thấy những lời này cũng không để tâm. Bây giờ con bé chỉ muốn đi theo anh. Anh à, không cần ngày nào cũng được ăn thịt đâu. Em có thể làm được rất nhiều việc: giặt giũ, nấu cơm, làm việc nhà. Chỉ cần được ở bên cạnh anh, chúng ta nhất định sẽ có cuộc sống tốt đẹp. Trương Đại Quân nhìn cô em gái hiểu chuyện, xoa xoa đầu con bé, sau đó nhắm mắt lại, tiến vào không gian linh tuyền. Thằng nhóc thối lại tới đây làm gì? Quý lão, em gái tôi cơ thể yếu ớt. Linh tuyền này có thể cải thiện thể chất của con bé không? Linh tuyền có thể củng cố nền tảng, bồi bổ nguyên khí. Nhưng con bé còn nhỏ, mỗi lần chỉ có thể uống một lượng nhỏ thôi. Trương Đại Quân vội vàng vâng lời, mang theo nước linh tuyền ra khỏi không gian. Tiểu muội, uống nước này đi, tốt cho sức khỏe lắm. Kiki uống dòng nước suối ngọt lành, đôi mắt lập tức sáng bừng lên, cả người cũng cảm thấy ấm áp vô cùng. Anh ơi, nước này ngọt quá. Uống xong thấy cả người ấm áp, dễ chịu thật đấy. Ngay lúc đó, một tiếng kêu kinh ngạc ngắt lời hai người. Đại Quân, có phải Trương Đại Quân không? Trương Đại Quân ngẩng đầu nhìn, người này chính là Lôi Mông. Kiếp trước Lôi Mông đã hết lòng chăm sóc anh, sau đó Lôi Mông được điều động đến binh đoàn khác. Hai người liền mất liên lạc. Đây đã trở thành một niềm nuối tiếc trong lòng anh. Anh Mông, chẳng phải trùng hợp quá sao? Đại Quân, không phải cậu đã về thành phố làm việc rồi sao? Sao thế này, lại muốn xuống nông thôn ở Bắc Đại Hoang à? Ở thành phố không dễ sống, vẫn là Bắc Đại Hoang thực tế hơn. Tôi muốn đưa em gái về đó định cư, sống một cuộc đời tử tế. Trương Đại Quân mỉm cười. Anh không nhắc đến việc bị gia đình mẹ kế tính kế, với lại tiền bán nhà cũ và tiền công việc anh cũng đã cầm trong tay rồi. Được, Bắc Đại Hoang rất cần những người trẻ tuổi như các cậu. Lần này anh cũng được điều động đến Bắc Đại Hoang để hỗ trợ. Hay là cậu đến chỗ anh đi, anh sẽ sắp xếp chỗ ở và công việc cho hai anh em. Anh Mông, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng anh biết đấy, em không thích bị gò bó. Lần này em muốn vào núi để tìm cách mưu sinh. Anh nhớ lại kiếp trước, hai mẹ con góa phụ đã cứu mình, có cuộc sống vô cùng gian khổ. Lúc đó anh đã không thể giúp gì được. Bây giờ anh không chỉ có tiền trong người, mà còn có không gian linh tuyền, trồng trọt hay chăn nuôi đều rất thuận tiện. Thời đại này vẫn chưa cấm dùng súng. Trong núi không chỉ tài nguyên phong phú, mà còn có thể săn bắt sản vật núi rừng, cơ hội kiếm tiền cũng nhiều hơn, cũng có thể bảo vệ tiểu muội tốt hơn. Cậu nhóc này muốn làm dân di cư tự do sao? Trong núi không an toàn đâu, có bầy sói, lại còn có lợn rừng, thậm chí còn có cả mãnh thú. Hơn nữa không có hộ khẩu, không có lương thực, cuộc sống sẽ chẳng dễ dàng đâu. Em không sợ, em từng ở trong núi rồi, em biết chút ít về cách săn bắn và trồng trọt, nhất định có thể sống tốt. Lôi Mông biết tính tình của Trương Đại Quân, một khi đã quyết định chuyện gì thì sẽ không thay đổi. Được rồi, anh không ép cậu. Đây là địa chỉ của anh, nếu gặp khó khăn, cứ đến nông trường tìm anh bất cứ lúc nào. Tàu vào ga, Trương Đại Quân sau khi từ biệt Lôi Mông, đưa tiểu muội đến hợp tác xã mua bán một chuyến, mua một số đồ dùng hàng ngày và một cây rìu. Có cây rìu lớn này, trong trường hợp không dùng súng săn, thì đây là lựa chọn phòng thân rất tốt. Bây giờ đồ đạc vào núi săn bắn đã đầy đủ rồi. Thậm chí dù có gặp phải sói hay hổ báo, anh cũng có thể xử lý hết. Đi thôi tiểu muội, chúng ta vào núi. Hai người đang trên đường thì thấy một chiếc xe vận chuyển gỗ của Lâm Trường chạy tới. Quá giang được một đoạn đường, sau khi xuống xe giữa đường, Trương Đại Quân bế tiểu muội, tay cầm rìu, men theo con đường mòn nhỏ tiến vào khu rừng rậm che khuất cả bầu trời. Rất nhanh sau đó đã đến trước một ngôi nhà gỗ bỏ hoang. Anh ơi, khu rừng này sâu như vậy, sao anh lại thông thạo nơi này thế? Tiểu muội, anh nói thật với em nhé. Trương Đại Quân đã kể lại tường tận trải nghiệm trọng sinh của mình cho Trương. Kiki cũng đã kể hết về huyền quy và không gian linh tuyền cho cô bé. Tiểu muội, kiếp trước anh không thể bảo vệ tốt cho em, kiếp này anh muốn bù đắp cho em thật tốt, để em được sống những ngày tháng tốt đẹp. Anh à, anh không nợ nần gì em cả. Em được sống cùng anh là tốt lắm rồi. Được, vậy sau này nơi này sẽ là chỗ dừng chân của chúng ta. Trước tiên hãy dọn dẹp nơi này một chút đã. Mất một ngày trời, hai người đã cải tạo hốc cây này thành một căn nhà nhỏ, rồi lấy nồi và thức ăn từ trong không gian ra, lại được ăn một bữa thật ngon lành. Anh ơi, thịt này thơm quá. Ngon thật đấy, mê mông. Ngon thì em ăn nhiều vào, không đủ thì bảo anh, đến lúc đó anh vào núi săn bắn, sau này chúng ta sẽ có thịt ăn không hết, không bao giờ phải nhịn đói nữa. Mấy ngày tiếp theo,
Trương Đại Quân dẫn tiểu muội đi dạo khắp núi. Hay thấy gà rừng hay thỏ là tiện tay thu vào không gian. Thỉnh thoảng còn mang sản vật núi rừng ra hợp tác xã đổi lấy nhu yếu phẩm. Hôm đó, khi Trương Đại Quân đang dẫn tiểu muội tìm con mồi trong núi, chợt phát hiện từ xa có một con gấu đen đang móc mật ong. Con gấu đen này toàn thân đều là bảo vật đấy, nhất là một chiếc mật gấu, có thể bằng cả năm thu nhập của người bình thường rồi. Có chuyện gì vậy anh? Xịt, tiểu muội đừng lên tiếng. Phía trước có biến. Đúng lúc này, 3 con chó săn từ trong rừng lao ra, làm con gấu đen giật mình ngã xuống. Chưa đợi con gấu kịp đứng dậy, 3 con chó săn đã sớm xông vào vây đánh. Lúc này con gấu đen cũng đã phản ứng lại, gầm lên một hồi với 3 con chó săn, bắt đầu đánh trả. Vài cái tát giáng xuống, 2 con chó đã bị đập chết tươi. Con còn lại thấy tình hình không ổn, quay đầu bỏ chạy. Con gấu ngựa sao có thể dễ dàng tha cho nó như vậy, ngay lập tức điên cuồng đuổi theo. Cứ như thế, chó và gấu ngựa một trước một sau đều chạy vào sâu trong rừng. Anh ơi, con gấu ngựa đó đáng sợ quá. Mấy con chó chỉ loáng cái đã bị đập chết rồi. Tiểu muội đừng sợ, em vào không gian trước đi, để anh đi xem có thể hạ gục con gấu này không. Trương Đại Quân vừa đưa tiểu muội vào không gian, phía xa bỗng vang lên vài tiếng súng, sau đó là một tiếng thét thảm thiết. Hỏng rồi, đây là người lên núi săn bắn, không phải là bị gấu ngựa vô đấy chứ. Anh nhanh chóng lấy súng săn từ trong không gian ra, nhắm thẳng vào khu rừng phía xa. Không lâu sau, đã thấy con gấu ngựa khập khiễng chui ra. Trương Đại Quân không nói hai lời, lao tới bắn một phát, trực tiếp bắn nát đầu con gấu ngựa. Chưa kịp xem con gấu ngựa, anh vội vàng chạy đến bên cạnh người thợ săn kia. Trời à, nhìn thôi cũng thấy đau. Người này vẫn còn thở, cũng không bị thương vào chỗ hiểm, chắc là do mất máu nhiều quá nên ngất đi thôi. Cho chú ấy uống chút nước linh tuyền trước đã. Sau khi cho uống nước linh tuyền xong, Trương Đại Quân bèn cõng người đàn ông vội vã xuống núi. Dưới chân núi trong thôn có một thầy thuốc làng. Kiếp trước khi Trương Đại Quân bị thương, cũng từng ở tại nhà thầy thuốc làng này. Dù là đau đầu sổ mũi, Tiểu Kha, Tiểu Bàn đều thích đến tìm ông ấy. Ông ơi, cứu mạng, mau đưa vào trong phòng. Có chuyện gì thế này? Người này dắt theo 3 con chó vào núi săn gấu ngựa. Bị gấu ngựa vồ rồi, cháu ở ngọn núi đối diện nhìn thấy nên đã đưa đến chỗ của ông đây. Ông mau giúp cháu xem cho chú ấy với. Đây chẳng phải là Tống Đại Tráng, anh trai của Tống Tiểu Nhã sao? Nghe thấy cái tên này, trong lòng Trương Đại Quân không khỏi thắt lại. Trong thôn Kháo Sơn này chỉ có một Tống Tiểu Nhã, cũng chính là tên vợ của Trương Đại Quân. Thím ơi, Tống Tiểu Nhã ở thôn nào vậy ạ? Chính là thôn chúng ta đây. Đây là đứa con trai duy nhất của nhà họ đấy. Chàng trai, nghe giọng cậu không phải người vùng này nhỉ? Cháu tên là Trương Đại Quân, từ nơi khác đến ạ. Cháu đang sống trong căn nhà gỗ ở trong núi. Kiếp trước tôi từng nghe vợ kể, cô ấy có một người anh trai, vài năm trước đi săn rồi mất ở trong núi. Không ngờ kiếp này trở lại, người đầu tiên gặp ở trong núi lại chính là anh trai cô ấy, còn được mình cứu mạng. Người đàn ông chỉ lên núi đi săn mà lại nhặt được một ông anh vợ. Người này chính là anh trai của vợ mình ở kiếp trước, vốn dĩ đã mất mạng trong rừng khi đi săn, kiếp này lại vô tình được mình cứu sống. Trương Đại Quân sau khi đưa Tống Đại Tráng đến nhà dượng Lý Hữu Đức thì quay trở lại núi, thấy 2 con chó săn đã sớm cứng đờ. Theo tập quán của thợ săn, Trương Đại Quân đem chôn cả 2 con chó dưới gốc cây, rồi đi đến bên xác con gấu đen. Để đề phòng bất trắc, Trương Đại Quân vung rìu lớn, bổ thêm một nhát vào đầu con gấu. Sau đó mới bắt đầu mổ bụng, hóa ra là một túi mật sắt. Cũng không tệ, anh thu mật gấu vào không gian, rồi thả tiểu muội ra ngoài. Anh giỏi thật đấy. Em ở trong không gian đã nhìn thấy hết rồi. Con gấu đen này bị anh bắn một phát là chết luôn. Tiểu muội, con gấu này không thể tính là do một mình anh rớt được. Người thợ săn kia, nếu không phải đã bắn mấy phát trước thì anh cũng không có cơ hội lấy mạng nó chỉ với một phát súng. Thế này đi, chúng ta lấy những thứ đáng giá bỏ vào không gian trước, còn lại thì cứ để đây. Vâng, em nghe lời anh. Cắt mũi gấu, lấy xương bánh tre. Sau khi tháo 4 chiếc chân gấu và một ít giải thịt ra, Trương Đại Quân lại lấy từ trong không gian ra mấy con thỏ, bỏ vào trong giỏ. Hai người liền đi đến Kháo Sơn Chuân, đến nhà thầy thuốc làng Lý Hữu Đức. Đến đại nương, bác trai có nhà không à? Đến là Đại Quân à? Bác trai cháu không có nhà, đi lên khu mua thuốc nước rồi. Đây là con gái cháu à? Đại nương đừng hiểu lầm, cháu còn chưa kết hôn. Đây là tiểu muội của cháu. Đại nương, được. Mau vào nhà ngồi đi. Đại nương, bọn cháu không ngồi đâu ạ. Chẳng là hôm qua cháu săn được mấy con thỏ. Cháu nghĩ bụng người anh em họ Tống bị thương nặng như thế, nên mang qua cho cậu ấy một ít để tầm bổ. Anh bạn họ Tống vẫn còn ở chỗ bác chứ à? Không, em gái và mẹ cậu ấy nghe chuyện này đã nhờ người giúp đưa cậu ấy về nhà rồi. Bác trai cháu lát nữa là về thôi. Vậy được, mấy con thỏ này biếu bác, để bác và bác trai nếm thử cho tươi.
Đúng rồi, bác có thể chỉ cho cháu nhà anh bạn họ Tống ở đâu không ạ? Ôi, thế này thì ngại quá. Vương Tú Phương miệng thì nói ngại quá, nhưng cơ thể lại rất thành thật đón lấy. Cháu đợi chút, bác đi cắt thịt xong sẽ dẫn các cháu qua đó. Kiếp trước với tư cách là con rể nhà họ Tống, Trương Đại Quân đương nhiên biết nhà vợ Tống Tiểu Nhã ở đâu, nhưng không thể đường đột đến nhà. Nhân lúc có Vương Tú Phấn giúp đỡ, để mọi chuyện diễn ra thuận theo tự nhiên. Đại tráng, mau nhìn xem. Ân nhân đến thăm anh kìa, anh trai. Sao người anh ấy quấn đầy dài vải thế kia? Thật kỳ lạ. Anh ấy bị thương rồi, phải dùng băng gạc buộc vết thương lại, như vậy mới có thể ngăn vết thương bị sáu khuẩn nhiễm trùng gây viêm. Mẹ mâng, đương nhiên rồi, anh đừng cử động. Bị thương nặng như vậy thì cứ yên tâm mà tầm bổ tĩnh dưỡng. Anh mà cứ cử động lung tung, lỡ như lại động đến vết thương thì không xong đâu. Anh, đây là con gái anh hả? Trông đáng yêu quá đi. Mọi người mau lên giường sưởi ngồi đi. Đây là em gái tôi, Kiki, tiểu muội. Chào chị đi em. Chào anh, chào bác cái ạ. Chào cháu, đúng là một đứa trẻ ngoan. Bác cái, số tiền này. Còn mấy con thỏ này nữa, bác cầm này nấu cháo thịt tầm bổ cho anh Tống nhé. Ôi trời, cháu cứu đại tràng đã là ơn huệ trời biển rồi. Số tiền này chúng tôi không thể nhận, cũng không nên nhận. Cháu mau cất đi đi. Bác cái, anh Tống bị thương nặng như thế, cần thời gian tịnh dưỡng rất dài. Chi tiêu trong nhà chỗ nào cũng cần đến tiền. Số tiền này bác cứ giữ lấy đi. Hay là thế này, coi như số tiền này cháu cho anh Tống mượn, đợi đến khi anh ấy khỏi hẳn, kiếm được tiền rồi thì trả lại cho cháu. Đúng đó bác cái. Bác cứ nhận lấy đi ạ. Cháu và anh trai ở trong núi có thịt ăn mà. Kiếp trước, nếu không phải hai mẹ con họ đón mình về nhà, không chỉ có Tống Tiểu Nhã chăm sóc mình chu đáo từng chút một, mà Lưu Ngọc Lan cũng vậy, đối xử với mình như con ruột. Nay được sống lại một đời, trở lại nơi này một lần nữa, lại vừa hay cứu được Tống Đại Tráng, thay đổi vận mệnh của cả gia đình này. Có lẽ đây chính là duyên phận. Lưu Ngọc Lan thấy không từ chối được nữa, đành bảo Tống Tiểu Nhã cùng đi đun nước nấu cơm. Người anh em, sáng nay tôi có đến chỗ hôm qua cậu đánh gấu xem thử. Hai con chó đó đều đã chết rồi. Tôi đã chôn chúng dưới một gốc cây lớn trên sườn núi. Đợi khi nào cơ thể cậu khỏe lại thì tự mình đến xem. Cảm ơn bác. Sau khi ăn cơm ở nhà họ Tống, Trương Đại Quân âm thầm để lại mật gấu, rồi tìm đến Lý Hữu Đức trong làng, nhờ ông ấy giúp vận chuyển con gấu. Bác à, cháu mới đến đây. Miếng thịt đùi gấu này bác cầm lấy, phần còn lại thì chia cho cả làng đi ạ. Cháu không đi cùng bác sao? Cháu và tiểu muội không đi đâu ạ, về thẳng nhà cây trên núi của anh luôn. Đại Quân à, cháu này, Dượng muốn bàn với cháu chút chuyện. Dượng ơi, Dượng nói gì mà bàn với chẳng bạc ạ. Giờ Dượng ở lại thôn Kháo Sơn này, sau này chắc là còn phải làm phiền cháu nhiều. Cái mùi gấu đó có thể trị bệnh động kinh, xương bánh chè ngâm rượu có thể trị phong thấp. Cháu có thể bán cho Dượng không? Dượng sẽ trả tiền cho cháu. Cháu cứ tưởng chuyện gì, Dượng ơi không cần tiền đâu. Dượng cần mấy thứ này chẳng qua là muốn giúp người ta chữa bệnh thôi. Cái này tặng Dượng đấy. Ở trong cái thôn này, người mà Trương Đại Quân kính trọng nhất chính là Lý Hữu Đức. Thời buổi này ai cũng nghèo, không ít người đến nhà ông ấy khám bệnh, không có tiền thì cho nợ. Thậm chí có đôi khi ông ấy còn phải tự bỏ tiền túi ra nữa. Hơn nữa kiếp trước lúc anh rơi xuống vực, được mẹ con nhà họ Tống cứu sống, chính là ông ấy đã chữa trị cho anh, đã chăm sóc anh rất nhiều. Sau khi tiễn Lý Hữu Đức đi, đang định vào nhà, bỗng nhiên nghe thấy trong lùm cây cách đó không xa truyền đến tiếng sột soạt. Anh định thần nhìn kỹ, chỉ thấy một bóng dáng màu nâu đang chậm rãi bước ra từ trong rừng. Bộ lông trên người con chó này chỗ thì trụi lủi, chỗ thì hói từng mảng, còn có mấy chỗ dường như đã lở loét rồi, gầy trơ xương, trông thật thảm hại. Nó đã lang thang trong khu rừng này một thời gian không ngắn rồi, thật là đáng thương. Anh tiện tay ném qua mấy miếng thịt. Ăn đi, ăn đi. Cho mày đấy. Con chó này giống như nghe hiểu lời Trương Đại Quân nói vậy. Cúi đầu xuống, mỗi lần một vài cái đã nuốt chửng những miếng thịt đó. Anh ơi, con chó này trông đáng thương quá đi. Sau đó tiểu muội cũng ném mấy miếng thịt khoáng khô qua. Con chó cái đó ngẩng đầu nhìn hai người. Giây tiếp theo, nó tham miếng thịt khô quay người chạy vào trong rừng. Nhìn con chó rời đi, hai người cũng không nghĩ gì nhiều, liền vào nhà chuẩn bị nghỉ ngơi. Thế nhưng sáng sớm ngày hôm sau, hai người bị đánh thức bởi tiếng kêu hư hư truyền vào từ bên ngoài. Chỉ thấy hai chủ chó con vừa mới mở mắt, đang giật đuổi đùa giỡn ở khoảng đất trống phía trước. Còn con chó lớn thì lặng lẽ canh giữ một bên. À, là chó con kìa anh. Chúng dễ thương quá đi mất. Chúng ta có thể nuôi chúng được không anh? Trên người con chó này đầy vết sẹo, chứng tỏ nó đã chiến đấu giằng co với dã thú không ít lần. Biết đâu sau khi lành vết thương là có thể sai bảo được. Nuôi chúng thì cũng được, chỉ sợ chúng không chịu theo anh em mình thôi. Trương Đại Quân nghĩ đến việc chữa trị vết thương cho con chó này, liền dẫn tiểu muội chạy đến nhà Lý Hữu Đức.
Dượng ơi, chỗ cháu có một con chó lớn tìm đến, còn dẫn theo 2 con chó con vừa mới mở mắt nữa. Nhưng nó bị thương rồi, muốn nhờ Dượng qua xem giúp một tay. Con chó này bác biết. Nó tên là Phú Quý, từng là con chó đầu đàn đi săn của Lưu Pháo trong làng. Đây quả thực là một con chó tốt đấy. Lưu Pháo, nghe tên này chắc hẳn là một thợ săn à? Đúng vậy, người này đã chết được 3 năm rồi. Năm đó Lưu Pháo lên núi đi săn, bị gấu tát chót. Đàn chó cũng chỉ còn lại con chó cái bị thương nặng này thôi. Sau khi Lưu Pháo chết và được chôn ở sườn núi, con chó này cũng không chịu về nhà, mà đào một cái hang đất bên cạnh mộ, giống như một con chó hoang. Kể từ khi Lưu Pháo mất, con chó đó không cho ai lại gần cả. Thậm chí trong làng có mấy kẻ thích ăn thịt chó, còn định đến bắt nó, nhưng ngược lại đều bị nó cắn bị thương. Bác thật không ngờ, con chó đó lại chủ động tìm đến chỗ cháu. Đây quả là duyên phận của các cháu. Đây là một con chó trung nghĩa đấy. Đúng là một con chó tốt thật ạ. Dượng ơi, cháu đến tìm Dượng là muốn nhờ Dượng qua đó xem giúp một chút. Con chó này chắc là đã đánh nhau với lợn rừng, nên bị thương không hề nhẹ. Trên người còn có nhiều chỗ bị ghẻ lở, lại còn đang nuôi con nhỏ, cần phải chữa trị cẩn thận. Trương đại quân dẫn Lý Hữu Đức quay lại nhà cây. Phú Quý dẫn theo 2 chú chó con đang quanh quẩn gần đó. Cháu à, vết thương trên người con chó này của thực không nhẹ đâu, cần phải truyền chút thuốc nước mới được. Nhưng nhìn bộ dạng này em là không dễ dỗ dành. Phú Quý à, ông đến để tiên cho mày đấy. Mày đừng có sợ nhé. Tuyệt đối không được cắn ông ấy đâu đấy. Ông ấy là người tốt mà. Có lẽ là nghe thấy cái tên quen thuộc của mình, con chó khẽ kêu một tiếng, cúi đầu liếm liếm tay của tiểu muội, cũng không còn kháng cự nữa. Trong vài ngày tiếp theo, dưới sự điều trị của Lý Hữu Đức, vết thương của Phú Quý đã thuyên giảm nhiều, nhưng thuốc trị bệnh ghẻ thì Lý Hữu Đức cũng không có, chỉ có thể để Trương đại quân đi lên khu để mua. Phú Quý, em và anh trai đi lên khu mua thuốc cho mày đây. Mày phải trông nhà cho thật tốt nhé. Quả nhiên, ngay trong lúc 2 người Trương đại quân không có nhà, có kẻ đã âm thầm để mắt tới ngôi nhà của họ.